I'm Gary Kuniyoshi from the WHO West Pacific Regional Office in Manila, Philippines. Bác sĩ Gary đến từ Tổ chức Y tế Thế giới ở vùng Châu Á Thái Bình Dương, đóng tại Philippines. Can you go ahead? Okay. Are you able to hear me? Yes, very well. Okay, thank you. Yeah, I learned a lot from Dr. Trin and Dr. Trang's lecture. I've gained a lot from this course so far. Tôi đã học được rất nhiều điều từ bài trình bày của tiến sĩ Tràng. Yeah, the title of my presentation is COVID-19 Syndromes and Characteristics. Và cái bài trình bày của tôi hôm nay tôi sẽ tập trung vào các hội chứng lâm sàng và đặc điểm của bệnh COVID-19. Next slide. Xin slide tiếp theo. Could you advance the slide? Các anh chị có thể giúp chuyển slide tiếp theo. Okay, today we will discuss first the clinical syndromes and characteristics of COVID-19 infections. And then second, there's an issue of positive RT-PCR results in recovered discharged COVID-19 patients. This is an issue that has come up in the past several weeks. Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ bàn về hai cái nội dung chính. Thứ nhất là các cái hội chứng lâm sàng của bệnh COVID-19 và đặc điểm của chúng. Thứ hai là chúng ta cũng sẽ trao đổi về các cái kết quả RT-PCR dương tính ở những bệnh nhân đã hồi phục, là một cái vấn đề mà đã phát sinh trong thời gian gần đây. Okay, so this is meant to be an update on the clinical guidance. There will be a third revision of the WHO guidance on clinical management of COVID-19 infections coming out this week, and I'll be highlighting some of the updated information. Tôi sẽ trình bày qua về các hội chứng lâm sàng COVID-19. Các hội chứng lâm sàng này thì có được trình bày trong hướng dẫn của Tổ chức Y tế Thế giới, và chắc là trong tuần này chúng ta sẽ có một bản cập nhật mới. Okay, so these are the 5 clinical syndromes of COVID-19, and they include mild disease, moderate disease, severe pneumonia, ARDS, sepsis and septic shock. Và đây là 5 cái hội chứng lâm sàng chính của COVID-19, bao gồm những trường hợp có biểu hiện nhẹ, những trường hợp có biểu hiện trung bình, trường hợp viêm phổi nặng, hội chứng nguy ngập hô hấp cấp ARDS, nhiễm trùng nặng và sốc nhiễm khuẩn. Okay, go back. Can you go back to the previous slide? Thank you. So this syndrome is a set of signs and symptoms that are correlated with their particular disease. So often syndrome, disorder, and disease have been used interchangeably. These are not stages or phases of disease. We know a majority of patients will get mild or moderate disease. And these patients, if they worsen, will do so over 5 to 10 days after start of symptoms. Và chúng ta biết rằng các hội chứng lâm sàng này nó còn gặp ở trong các cái bệnh cảnh khác nhau của các bệnh lý khác, và trong các bệnh COVID-19 thì bệnh nhân có thể xuất hiện các biểu hiện rất nhẹ trong giai đoạn đầu, nhưng sau đó trong khoảng 5 đến 7 ngày sau thì bệnh nhân sẽ xuất hiện các tình trạng nặng. So a question that has been asked is, what are the stages or phases of COVID-19 disease? You're familiar with dengue. You know, this has recognized stages. COVID-19 does not at this time have recognized stages. Again, COVID-19, if these patients worsen, they generally do so over 5 to 10 days. Và trong các cái bệnh cảnh khác, ví dụ như sốt xuất huyết, thì chúng ta đã có những cái thông tin về các cái giai đoạn của bệnh. Tuy nhiên đối với bệnh COVID-19, chúng ta vẫn chưa có một cái định nghĩa rõ ràng về các cái giai đoạn của bệnh, bởi vì các hội chứng lâm sàng mà các anh chị nhìn thấy ở đây nó có thể chồng lấp lẫn nhau, và bệnh nhân có thể biểu hiện các bệnh nặng sau khoảng 5 đến 10 ngày. Next slide. So a little bit more on the detail of the different clinical syndromes. First, you have mild disease. So this is symptoms
without any evidence of pneumonia or hypoxia. These patients are treated symptomatically. You give antipyretics, possibly IV fluids. Where do you treat these patients? It depends on the local factors. What is transmission rate? What are your resources? What is the plan? So these patients may go home with instructions. They may go to isolation facilities, or they may go end up in the hospital. Bệnh cảnh đầu tiên là những trường hợp nhẹ. Những trường hợp này là những bệnh nhân mà không có biểu hiện của viêm phổi hay có những cái tình trạng giảm oxy máu. Và chúng ta biết rằng với những trường hợp nhẹ thì được xử trí hoàn toàn thuộc vào điều kiện dịch tễ học, số lượng ca mắc trong cộng đồng, cái tình trạng và điều kiện hoàn cảnh của hệ thống y tế, bởi vì chúng ta có thể quyết định là bệnh nhân có thể được điều trị tại nhà hay bệnh nhân được điều trị tại các cơ sở y tế. So next is moderate disease. This is pneumonia, but without any signs of severe pneumonia. Specifically, they do not require oxygen. Different tools can be used to differentiate pneumonia severity, such as CURB 65. These patients are also treated symptomatically, possibly with IV fluids. You must treat the co-infections. It was a good presentation on that. Where are these patients treated? Generally in the hospital ward, but also dependent on local factors. They may be in isolation facilities, or in the hospital, or even in the home. Những trường hợp có bệnh cảnh trung bình là những trường hợp mà bệnh nhân có viêm phổi. Tuy nhiên đây là những trường hợp bệnh nhân có viêm phổi mà không có các triệu chứng của viêm phổi nặng, mà các anh chị có thể sử dụng rất nhiều các công cụ khác nhau. Ví dụ như là một công cụ scope 65 để các anh chị phân ra mức độ nặng của viêm phổi. Thì những trường hợp này thì bệnh nhân có thể cần được điều trị dịch đường tĩnh mạch, và tùy theo điều kiện thì bệnh nhân có thể được điều trị ở các khoa nội, hoặc là bệnh nhân được điều trị tại nhà, tùy theo tình hình dịch tễ cũng như là khả năng của hệ thống y tế. And then last is severe disease or severe pneumonia. These patients will have a fast respiratory rate, respiratory distress, or require oxygen. They can also have complications of the severe disease, including ARDS, sepsis, and septic shock. How are these patients treated? With oxygen, conservative fluids, treating the co-infections, and they may require ventilatory support or hemodynamic support. Những trường hợp bệnh nhân nặng là những trường hợp mà bệnh nhân có viêm phổi nặng. Ở trong những trường hợp bệnh nhân có bệnh cảnh bệnh lý trung bình, mức độ nặng trung bình thì bệnh nhân không cần thở oxy. Những trường hợp bệnh nhân nặng là những cái bệnh nhân mà có các cái dấu hiệu của viêm phổi nặng và bệnh nhân thường cần hỗ trợ oxy. Và trong những bệnh cảnh nặng này thì bệnh nhân có thể tiến triển hội chứng nguy ngập hô hấp cấp ARDS, hoặc những bệnh nhân có biểu hiện sốc nhiễm khuẩn. Trong những trường hợp đó thì bệnh nhân sẽ cần phải điều trị các phương pháp, ví dụ như là thở máy, bệnh nhân cần được điều trị bảo tồn dịch, hoặc là những cái hỗ trợ về huyết áp. Okay, next. Next slide. So this is what we understand of the natural history of the disease. This is data from the China CDC. So all these patients were hospitalized. About 80% developed mild or moderate disease. Đây là các cái diễn biến tự nhiên của bệnh, chủ yếu ta biết được thông qua các cái báo cáo đến từ bệnh nhân Trung Quốc, và tất cả những cái bệnh nhân đến từ các cái báo cáo này đều là những cái bệnh nhân cần được điều trị, và trong số đó thì có 80% những bệnh nhân có biểu hiện ở mức độ nhẹ và trung bình. 40% will develop mild disease, 40% will develop moderate disease or pneumonia, 15% will develop severe disease or severe pneumonia, and 5% will become critically ill and develop organ failure requiring ventilatory or hemodynamic support. Trong số các bệnh nhân đó thì có 40% các bệnh nhân là bệnh nhẹ, 40% các bệnh nhân có biểu hiện bệnh trung bình, 15% bệnh nhân nặng có những tổn thương phổi tiến triển, và 5% bệnh nhân có biểu hiện nguy kịch cần được hỗ trợ về hô hấp. Okay, a common question asked is what percentage are asymptomatic or pre-symptomatic? We currently
don't know this in detail. Some of the data from the cruise ships indicate it may be somewhere around 18%. Other studies show it may be as high as 25 to 50%. Một câu hỏi cũng được đặt ra là vậy cái tỷ lệ bệnh nhân có triệu chứng so với tỷ lệ bệnh nhân không có triệu chứng là như thế nào? Thì chúng ta hiện giờ chúng ta chưa biết rõ về các vấn đề này. Tuy nhiên dựa trên một số các thông tin mà chúng ta có được, ví dụ như cái nguồn thông tin đến từ con tàu cruise ở Nhật Bản, thì các cái nghiên cứu cho thấy là cái tỷ lệ bệnh nhân không có triệu chứng nó có thể dao động khoảng tầm 15%, có những báo cáo nó lên tới 25-30%. Next slide. So now let us go over some of the clinical features of COVID-19 infection. So most patients will experience fever, cough, fatigue, anorexia. So these percentages here are percentages of these symptoms during some time in the course of the illness. Các anh chị có thể thấy ở đây một số các cái triệu chứng lâm sàng của bệnh. Chủ yếu là bệnh nhân sẽ có các biểu hiện như sốt, ho, mệt mỏi hay chán ăn, và cái tỷ lệ các cái triệu chứng này nó cũng dao động tùy theo cái thời điểm mà bệnh nhân đến khám. So some will develop shortness of breath, myalgias, and then there's other non-specific symptoms such as sore throat, nasal congestion, diarrhea, nausea, and vomiting. Những cái triệu chứng khác chúng ta có thể gặp đấy là biểu hiện bệnh nhân có thở, đau cơ, và ngoài ra thì bệnh nhân có thể có các triệu chứng không đặc hiệu và không điển hình như đau họng, ngạt mũi, tiêu chảy, buồn nôn, và thậm chí là có những bệnh nhân xuất hiện tình trạng mất vị giác. Okay, anosmia or agusia, which is loss of smell or taste. Some reports indicate a high frequency ranging anywhere between 20 and 80%. This is preceding the onset of respiratory symptoms, but its role in identifying COVID-19 is not yet known. Bệnh nhân có thể có các biểu hiện như là mất khứu giác hoặc là mất vị giác, thì những cái triệu chứng này cũng đã được báo cáo để nó có thể dao động từ 20 đến 80%, và các cái triệu chứng mất khứu giác và mất vị giác này nó có thể xuất hiện trước khi bệnh nhân có các triệu chứng về hô hấp. Next slide. So how does COVID-19 present in older persons? So older persons greater than 60 years, especially those with frailty, may present with atypical symptoms, such as reduced alertness, reduced mobility, delirium, and absence of fever. Note that many of these symptoms are not listed in the clinical characteristics in the case definition. Đối với cả người già, nghĩa là những người trên 60 tuổi, thì những bệnh nhân này có thể có các triệu chứng không điển hình, ví dụ như là bệnh nhân có suy giảm về ý thức, bệnh nhân có cái tình trạng giảm vận động, tiêu chảy, sảng, và có thể là bệnh nhân không có sốt. Tuy nhiên thì những cái trường hợp mà bệnh nhân có COVID ở người già thì đôi khi cái triệu chứng không điển hình, và do đó các cái tần suất triệu chứng của bệnh nhân rất là. So special attention should be paid to older adults with chronic disease, as their prognosis is more likely to worsen when infected with COVID-19. Và chúng ta cần đặc biệt quan tâm ở những cái người cao tuổi, bởi vì họ có thể có các cái bệnh lý đồng hấp khác. So we have been receiving reports of difficulty applying the case definition for COVID-19 in older persons with neurocognitive impairment or dementia. They may not complain of cough or fatigue or anorexia or myalgias, and these are the main symptoms and the clinical characteristics in the case definition. But there is a warning that is there to consider non-specific or atypical symptoms, especially in older persons. Và ở những cái người già thì cũng đã có báo cáo cho thấy là chúng ta rất khó áp dụng các cái tiêu chuẩn định nghĩa ca bệnh để chẩn đoán họ, bởi vì các cái lý do về tình trạng suy giảm nhận thức thần kinh hay những cái tình trạng như là bệnh nhân có suy giảm trí nhớ hay sa sút trí tuệ, thì họ sẽ thường không khai báo các cái triệu chứng, ví dụ như ho hay mệt mỏi, mà họ có thể biểu hiện. Next, COVID-19 in pregnant patients. Và tiếp theo là tôi sẽ trình bày về bệnh COVID-19 ở những trường hợp phụ nữ có thai. Okay, there's currently limited data on the clinical presentation during pregnancy, but currently
there does not appear to be any difference in the way pregnant patients present, and they are not at higher risk of severe illness than non-pregnant patients. Và chúng ta có tương đối ít các cái dữ liệu về các biểu hiện lâm sàng của COVID-19 ở người mang thai. Tuy nhiên chúng ta có thể thấy là có thai hoặc là sau khi sinh thì họ có cái triệu chứng lâm sàng tương tự như người bình thường và họ không nằm trong cái đối tượng có nguy cơ tiến triển bệnh nặng. Okay, so we have the opposite problem in pregnant women than we have in older persons. Instead of absence of symptoms, they may have too many symptoms. The suspicion of COVID-19 infection should take into account the normal physiologic changes in pregnancy. Pregnant patients may have symptoms due to their physiologic adaptations or adverse pregnancy events. And these symptoms may overlap with COVID-19 symptoms, including dyspnea, fever, nausea, and fatigue. Khác với cả những trường hợp người nhiễm COVID lớn tuổi, thì những người phụ nữ có thai mắc COVID thì lại báo cáo rất nhiều các cái triệu chứng. Bởi vì khi mà người già không có nhiều triệu chứng để khai báo, thì những phụ nữ mang thai họ lại kể rất nhiều các cái triệu chứng biểu hiện của họ. Và những cái triệu chứng này nó có thể trùng lấp với các triệu chứng của COVID-19 hoặc là không, bởi vì họ có thể đến với những triệu chứng do sự thay đổi của cơ thể khi mang thai, ví dụ như cái tình trạng khó thở, sốt hoặc các biểu hiện đường tiêu hóa. Next slide. So COVID-19 in children. So there are two large pediatric cohorts which have been published, one from China and one in the United States. Chúng ta có hai cái nghiên cứu thuần tập đã được công bố về tình trạng nhiễm COVID-19 ở trẻ em. Một nghiên cứu được thực hiện ở Trung Quốc và một nghiên cứu được thực hiện ở Hoa Kỳ. So COVID-19 infection in children accounts for a very small proportion of the total cases, about 1 to 2%. Tỷ lệ nhiễm COVID ở trẻ em thì tương đối là thấp, bởi vì trong tổng số ca nhiễm thì tỷ lệ trẻ em chiếm một tỷ lệ rất nhỏ, chỉ khoảng 1,7%. Okay, next slide. So the clinical presentation among children is different compared to adults. Children have fewer symptoms overall. They are less likely to have fever, cough, shortness of breath, headache, myalgias, or diarrhea. Biểu hiện lâm sàng ở trẻ em thì có nhiều điểm khác biệt so với người lớn. Ở trẻ em thì các cái triệu chứng sẽ ít gặp hơn và trẻ em sẽ ít có các biểu hiện sốt, ho, đau đầu, đau cơ, khó thở hay tiêu chảy. So in children, the severity of infection was less and the outcomes were better. In the China CDC data, 94% of children had either mild or moderate disease. However, infants and children with pre-existing conditions were at higher risk of severe disease. Ở trẻ em thì chúng ta ít gặp những trẻ có biểu hiện nặng hơn và cái kết cục lâm sàng thường tốt hơn so với người lớn. Theo dữ liệu của CDC Trung Quốc thì 94% trẻ nhiễm bệnh có các cái biểu hiện không nặng cũng như không có các biểu hiện nguy kịch. Tuy nhiên ở những trẻ nhỏ dưới 1 tuổi và có các bệnh lý nền thì bệnh nhân có thể có nguy cơ bệnh nặng cao hơn. Okay, again, children accounted for only about 1 to 2% of cases, and their severity of infection was less, and their outcomes were better. Và như vậy thì tóm lại là cái tỷ lệ chúng ta gặp trẻ em bị nhiễm COVID-19 cũng rất là thấp so với cả quần thể chung, và nhìn chung thì ít cả tai nạn và kết cục của trẻ tốt hơn. Okay, next slide. So on April 27, an alert was circulated about a multi-system inflammatory syndrome in children with COVID-19. This was reported out of the United Kingdom. The alert cited features of an incomplete Kawasaki disease or a toxic shock presentation, with some children experiencing gastrointestinal symptoms and cardiac inflammation. Ở một số các cái báo cáo chủ yếu là đến từ châu Âu và Hoa Kỳ cũng đã mô tả một số các cái trường hợp trẻ em và trẻ vị thành niên có các biểu hiện của hội chứng viêm đa cơ quan
ta cần phải nhập khoa điều trị tích cực. Thì những trường hợp này sẽ biểu hiện vào các cái triệu chứng gần giống với bệnh Kawasaki hay là hội chứng sốc độc tố. So on May 15th, WHO issued a scientific brief with a preliminary case definition, also a case record form or CRF was made to collect data. Và trên cơ sở đó thì Tổ chức Y tế Thế giới cũng đã đưa ra một cái định nghĩa tạm thời cho cái hội chứng viêm đa cơ quan ở trẻ em và trẻ nhỏ. So it is not clear if this syndrome is related to COVID-19. It is not clear what the full spectrum of disease is, the geographical distribution. So far, it has been reported in the UK and other parts of Europe and in the US. Và chúng ta cũng có những cái báo cáo đến chủ yếu từ Anh, châu Âu hoặc là từ Hoa Kỳ. Tuy nhiên các cái thông tin về bệnh này vẫn còn tương đối là ít và chúng ta vẫn chưa rõ một số các cái thông tin như mối liên hệ của hội chứng này đối với COVID-19, phổ của bệnh, biểu hiện lâm sàng ra làm sao. Next slide. Okay, so the preliminary case definition for MIS, or multi-system inflammatory syndrome, reflects clinical and laboratory features observed in children reported to date. If the case definition will be revised when more data becomes available. Và đây là cái định nghĩa tạm thời cho hội chứng viêm đa cơ quan hay viết tắt là MIS ở trẻ em và trẻ vị thành niên. Thì các cái định nghĩa này được xây dựng trên các cái triệu chứng lâm sàng và một số các cái xét nghiệm. Tuy nhiên các cái định nghĩa có thể thay đổi khi mà chúng ta có thêm các cái thông tin. Okay, so the preliminary case definition is children 0 to 19 years of age with a greater than equal to 3 days of fever with two of the following: rash, hypotension or shock, features of myocardial dysfunction, evidence of coagulopathy, or GI symptoms. Các anh chị có thể nhìn thấy ở trên slide đấy là định nghĩa tạm thời cho các bệnh. Thì cái định nghĩa này được đặt ra ở những trường hợp trẻ từ 0 đến 19 tuổi và có thời gian sốt từ 3 ngày trở lên, kèm theo có 2 số các triệu chứng được liệt kê như bệnh nhân có tình trạng phát ban hoặc là viêm kết mạc không đi ngủ, hoặc là bệnh nhân có các cái dấu hiệu của tình trạng viêm da và niêm mạc, ví dụ ở miệng, tay hoặc chân. Bệnh nhân có các triệu chứng của hạ huyết áp hoặc sốc, có các đặc điểm của rối loạn cơ tim, viêm màng ngoài tim, viêm van tim hay các cái bất thường về vận động vành được xác định qua các cái xét nghiệm như echo hoặc là proBNP. Bệnh nhân có các bằng chứng của rối loạn đông máu như là bệnh nhân có các cái biểu hiện của đường tiêu hóa cấp tính. There's also plus elevated inflammatory markers, plus no other microbial cause of inflammation, and also plus positive PCR or serology or be a likely contact. Và kèm theo đó thì bệnh nhân có các biểu hiện về cận lâm sàng như bệnh nhân có tăng các chỉ số viêm dựa trên máu nóng, CRP, procancerolin, và ngoài ra thì chúng ta không tìm thấy các căn nguyên rõ ràng khác của tình trạng viêm, bao gồm các trường hợp khuẩn và bệnh nhân có bằng chứng của nhiễm COVID-19 được biểu hiện bằng bệnh nhân có xét nghiệm PCR, xét nghiệm kháng nguyên hoặc huyết thanh lọc dương tính, và bệnh nhân hoặc là bệnh nhân có khả năng là bệnh nhân đã tiếp xúc với một người bệnh COVID-19 khác. Next slide. So WHO has established a platform for collecting standardized clinical data. This is the CRF or clinical record form. Và Tổ chức Y tế Thế giới đã xây dựng một biểu mẫu thu thập các thông tin lâm sàng. So it's anonymized and password protected. Any contributors will retain control and owners of their data, and then health facilities will have access to their data set in an analyzable format. Trong cái nền tảng chia sẻ dữ liệu này của Tổ chức Y tế Thế giới thì tất cả các cái dữ liệu đều được ẩn danh và có thể được truy cập cùng với cả mật khẩu, và những cái người tham gia đóng góp vào dữ liệu này họ vẫn hoàn toàn làm chủ dữ liệu, và các cái thông tin sẽ được sử dụng để các cơ sở y tế như các nhà chức trách ứng phó
So there's a CRF for adults, there's one for pregnancy, and there's one specifically for the MIS in pediatrics, the multi-system inflammatory syndrome. Chúng ta có 3 phiếu thu thập thông tin dành cho người lớn, dành cho phụ nữ có thai và các trường hợp dành cho trẻ em để thu thập cái thông tin của MIS. Next slide. So something we have heard about is an issue of positive PCR testing in recovered discharged patients. So the problem is Brunei, China, Japan, Laos, Republic of Korea have all reported that some patients who have recovered from COVID-19 went on to have positive RT-PCR results post-discharge. Và chúng ta đang có một số các cái thông tin mà chúng ta thu thập được tại một số quốc gia, ví dụ như Brunei, Trung Quốc, Nhật Bản, Lào và Hàn Quốc đã ghi nhận một số các trường hợp bệnh nhân COVID-19 hồi phục nhưng lại có kết quả PCR dương tính sau khi bệnh nhân được ra viện. So there are several questions. Are there recovered patients that are still colonized with coronavirus? Is it possible that these are relapsed illness or these patients may be reinfected? Is there evidence that indicates that these patients are infectious? Và nó đặt ra một số các câu hỏi. Vậy liệu những cái bệnh nhân này, họ sau khi hồi phục, họ đang có virus quần cư hay là họ có nguy cơ lan truyền cho người khác hay không? Liệu có khả năng những người này là biểu hiện của tái phát hay tái nhiễm, hay chúng ta có bằng chứng cho thấy những bệnh nhân này là cái nguồn lây và có thể gây lây nhiễm người khác hay không? Okay, so WHO does not currently have a recommendation on this. However, the regional office of WHO will be issuing a scientific note on this topic, and we're going to be going through some of the data in the literature. Tổ chức Y tế Thế giới hiện giờ thì không có khuyến cáo cho các trường hợp này. Tuy nhiên là văn phòng của Tổ chức Y tế Thế giới tại khu vực thì chúng tôi sẽ có một số các cái dự thảo liên quan đến một số nghiên cứu này. Next slide. Các bằng chứng khoa học và tổng quan về như vậy. Next slide. So these upcoming slides contain charts and graphs from the related studies, but I'm going to cover the highlights. RT-PCR results can fluctuate or be highly variable and during the time a patient is in the hospital. Và các anh chị có thể nhìn thấy ở đây, đây là các số liệu đi kèm với các biểu đồ của các nghiên cứu liên quan, nó cho thấy các kết quả PCR của bệnh nhân. So in the first study from China, 14 patients had 2 consecutive negative samples. Then they tested positive on RT-PCR 5 to 13 days post-discharge. Cái nghiên cứu đầu tiên được thực hiện tại Trung Quốc, và nghiên cứu này bao gồm có 14 bệnh nhân. Sau khi họ đã có kết quả PCR âm tính 2 lần liên tiếp, cách nhau ít nhất là 24 giờ, thì họ lại có kết quả PCR dương tính sau khi ra viện từ 3 đến 15 ngày. In another study, 610 hospitalized patients from China and demonstrated RT-PCR results which fluctuated or were variable during the hospital course. Và cái nghiên cứu thứ hai cũng là một cái nghiên cứu được thực hiện tại Trung Quốc, nó cho thấy cái tình trạng dao động của kết quả xét nghiệm ở những cái bệnh nhân. Next slide. So what is the duration of PCR positivity? These are busy graphs. They show the cutoff threshold values versus symptom days, but I'm going to go over some of the key findings. Chúng ta có những cái nghiên cứu nó cho thấy cái tình trạng nhân lên của virus cũng như là cái tình trạng biểu hiện chứng. Tuy nhiên tôi sẽ điểm qua một số các cái thông điệp nghiên cứu này. So the initial high viral burden measured from nasopharyngeal titers declines after the onset of illness. And then following recovery from clinical illness, many patients no longer have detectable viral RNA in upper respiratory specimens. Đối với những cái trường hợp mà bệnh nhân bị nhiễm virus thì nồng độ của virus lấy từ các cái dịch tỵ hầu nó
nó sẽ cao nhất trong vòng 24 giờ đầu khi bệnh nhân khởi phát và sau đó nó giảm dần. So there are cases of prolonged viral shedding. The study from Wuhan reported that virus was detected for a median of about 20 days and up to 37 days among survivors. Okay, and this is RT-PCR testing. No clear correlation has been described between length of illness and duration of post-recovery shedding of detectable viral RNA in upper respiratory specimens. Ở những cái trường hợp bệnh nhân ở Vũ Hán sau khi mà bệnh nhân khỏi bệnh thì nhiều bệnh nhân chúng ta không còn nhìn thấy virus ở trong các cái bệnh phẩm đường hô hấp trên, nhưng có những cái trường hợp thì cái tình trạng thải virus vẫn còn kéo dài và thậm chí nó có thể kéo dài cho đến 21 ngày. Tuy nhiên chúng ta không tìm thấy cái sự tương quan nào rõ ràng giữa thời gian bị bệnh và thời gian virus được thải ra khỏi virus và thải đường hô hấp mà chúng ta có thể phát hiện được dựa trên các bệnh phẩm đường hô hấp trên. Next slide. Next slide. So an often cited German study of 9 patients with mild COVID-19 demonstrated that no samples taken after the 8th day of symptoms were positive by cell culture, even though the RT-PCR method was positive. Một nghiên cứu ở 9 bệnh nhân tại Đức cho thấy đối với những trường hợp bệnh nhân có biểu hiện COVID-19 nhẹ thì không một trường hợp nào mà được lấy mẫu sau khi 8 ngày từ khi bệnh nhân khởi phát triệu chứng có kết quả nuôi cấy dương tính, mặc dù là bệnh nhân vẫn có kết quả PCR dương tính. And as of May 15th, the Republic of Korea has reported about 447 cases of positive PCR results in recovered patients. They're calling these repositives. Và Hàn Quốc cũng báo cáo tính đến ngày 15 tháng 5 thì cũng đã có 447 trường hợp có kết quả tái dương tính. So these patients were retested because they either had mild symptoms or a screening test was done. Investigations were performed in about 60% of these cases. Viral cultures were performed in 108 consecutive patients, and all the viral cultures were negative. Những cái trường hợp này được khẳng định là tái dương tính bởi vì bệnh nhân xuất hiện các cái trường hợp dấu hiệu nhẹ của bệnh, hoặc là 59,6% trường hợp này được xét nghiệm lại bởi vì họ là trong đối tượng được sàng lọc. Và trong số những cái trường hợp bệnh nhân được điều tra, khoảng 63% số bệnh nhân này được tiếp tục điều tra thì không một trường hợp nào nhiễm được phát hiện, và các cái trường hợp nuôi cấy virus được thực hiện ở 108 ca và tất cả đều có kết quả nuôi cấy. Next slide. So again, the highlights from several studies, including data from the US CDC. At this time, replication competent virus has not been successfully cultured at 9 days or more after onset of illness, and the statistically estimated likelihood of recovering replication competent virus approaches 0 by about 10 days. Các nghiên cứu ở Mỹ cũng cho thấy rằng là đối với những cái trường hợp mà bệnh nhân đã qua cái thời gian khởi phát triệu chứng 9 ngày thì không một trường hợp nào chúng ta có thể nuôi cấy mà virus còn sống, và ước tính cái khả năng mà virus có thể nhân lên trong khoảng từ 0 đến 10 ngày. Attempts to culture virus from upper respiratory specimens have been largely unsuccessful when the viral burden is low, but in the detectable ranges, which is a cutoff threshold value higher than 33 to 35. Và những cái nghiên cứu mà chúng ta cố gắng nuôi cấy virus từ cái bệnh phẩm đường hô hấp trên cho thấy chúng ta hầu như sẽ không có cơ hội thấy virus khỏi nếu mà cái tải lượng virus thấp. Next slide. Can you go back one? Yes. So the important points about detection of viral RNA versus detection of virus are the following. Và ở cái phần này thì tôi muốn khẳng định lại cái phần quan trọng
của việc phân biệt giữa việc phát hiện RNA của virus với việc phát hiện virus. So the detection of viral RNA from a respiratory sample of a recovered person does not necessarily mean that the person is infectious. The RT-PCR diagnostic assay only detects the presence of viral RNA, not infectious virus particles. Sự phát hiện của RNA của virus từ các bệnh phẩm đường hô hấp ở một người đã hồi phục thì không nhất thiết thể hiện rằng người đó có khả năng lây nhiễm, mà xét nghiệm real-time PCR chỉ có thể phát hiện được RNA của virus chứ không phải là một hạt virus. It is always important to remember that laboratory results must be interpreted within the clinical context. Và điều quan trọng chúng ta cần nhớ rằng kết quả xét nghiệm luôn luôn phải được phiên giải dựa trên cái bối cảnh của lâm sàng. Next slide. So another issue is testing factors. So what are the possible factors other than relapse, which may cause a positive RT-PCR result in recovered discharged patients? And they include sampling error, methodological error, and viral kinetics. Rồi còn có các cái yếu tố nào khác có thể gây ra kết quả PCR dương tính hay không, ngoài các cái yếu tố về tái nhiễm ở một bệnh nhân đã được hồi phục và bệnh nhân đã được xuất viện, thì các cái yếu tố này nó có thể liên quan tới việc chúng ta lấy mẫu sai, những cái lỗi về phương pháp cũng như là độc học của virus. Okay, next slide. So these are some of the possible testing factors or technical explanations for the positive RT-PCR results. They could be sampling error with poor quality sample, inappropriate handling, methodological error, which is a non-validated method used or contaminated within the run, a variation in what the cutoff threshold is. PCR methods may vary in sensitivity, as was described in the earlier presentation. And then viral kinetics, which is the viral distribution within the sample. There might be intermittent viral release in the patient, and of course, viral mutation is always a possibility. Chúng ta có một số lời giải thích về mặt kỹ thuật có khả năng xảy ra trong cái trường hợp này. Đối với cả việc lấy mẫu sai, nó có thể có nguyên nhân từ cái việc mà chúng ta lấy các bệnh phẩm có chất lượng kém, hoặc những cái phương pháp xử lý cũng như vận chuyển bệnh phẩm không phù hợp. Đối với cả các cái lỗi về phương pháp, nó có thể bao gồm các cái phương pháp chúng ta sử dụng là phương pháp chưa được khẳng định, chúng ta chưa thực sự đảm bảo các chuẩn về nội kiểm và ngoại kiểm, hoặc là của chúng ta sử dụng bị tạp nhiễm trong cái quá trình chúng ta vận hành, hoặc là chúng ta có những cái sự khác nhau về giá trị ngưỡng cắt đỏ khi mà chúng ta đọc kết quả dương tính, hoặc là chúng ta sử dụng các cái phương pháp PCR có độ nhạy khác nhau. Về độ biến đổi của virus thì nó có thể liên quan tới sự phân bố của virus với cái tình trạng giải phóng virus xảy ra một cách ngắt quãng không liên tục, hoặc là cái tình trạng virus đột biến. Next slide. So as of this current time, WHO does not have a specific recommendation on this, but I'll go through what other countries in the Western Pacific are doing with these positive PCR patients. Hiện nay thì Tổ chức Y tế Thế giới chưa có các khuyến cáo đặc biệt gì. Tuy nhiên, chúng ta sẽ cùng điểm qua một số nước khu vực châu Á Thái Bình Dương để xem họ làm gì trong những cái trường hợp mà bệnh nhân có xét nghiệm PCR tái dương tính. So what China does is if the patient has either fever, cough, or they have a chest CT that is worsening, then these patients get re-diagnosed or categorized as a patient during recovery phase. Ở Trung Quốc, nếu trường hợp bệnh nhân họ có một trong hai các dấu hiệu, thứ nhất là bệnh nhân có thể sốt, ho hoặc phản khác, hoặc là bệnh nhân có cái tình trạng CT ngực xấu đi, thì bệnh nhân sẽ được phân loại là bệnh nhân có chẩn đoán. Và nếu mà bệnh nhân không có các cái triệu chứng lâm sàng hoặc các cái dấu hiệu trên phim CT ngực, thì bệnh nhân sẽ được phân loại là bệnh nhân ở trong cái giai đoạn hồi phục, và bệnh nhân sẽ được
tiếp tục cách ly và theo dõi y tế. Okay, so both Japan and Republic of Korea, after fulfilling the discharge criteria, even if the patient has a repeat positive PCR, the patients are considered not infectious. Đối với cả Hàn Quốc và Nhật Bản, nếu mà bệnh nhân đã đáp ứng đủ các cái tiêu chuẩn xuất viện thì bệnh nhân được coi là không có khả năng lây nhiễm. Currently, Singapore is not retesting after 2 negative clearance swabs unless a significant clinical change, including respiratory illness or febrile illness, occurs. Còn đối với cả Singapore thì hiện tại Singapore không xét nghiệm lại những trường hợp đã có kết quả 2 lần âm tính liên tiếp, trừ khi bệnh nhân có các biểu hiện lâm sàng bao gồm các cái triệu chứng như sốt hoặc các biểu hiện đường hô hấp. Next slide. So lastly, what can we learn from other infections? Vậy chúng ta học được gì từ những cái bệnh lý nhiễm trùng khác? So what we can learn from other viral infections, such as measles, is the measles virus RNA has been detected in multiple sites for up to 3 months after infection in a proportion of infected children. And viral RNA in measles was found to persist in blood, respiratory tract, or lymph nodes 4 to 5 times longer than the infectious virus. And these patients were not considered to be infectious. Điều mà chúng ta có thể học từ các cái bệnh lý nhiễm trùng do virus khác, ví dụ như ở sởi thì vật chất di truyền RNA của virus sởi có thể được phát hiện ở các cái vị trí khác nhau và có thể phát hiện tới 3 tháng sau khi mà bệnh nhân bị nhiễm sởi ở một cái tỷ lệ bệnh nhân là trẻ em. Thì đối với các cái trường hợp mà tìm thấy RNA của virus nó có thể xuất hiện dai dẳng ở trong máu, trong bệnh phẩm đường hô hấp hoặc là trong hạch lâu hơn so với cả cái trường hợp mà virus có khả năng gây bệnh. Cái thời gian này nó có thể cao hơn 4 đến 5 lần và những bệnh nhân này thì hoàn toàn được coi là bệnh nhân không có nguy cơ nhiễm trùng, không có nguy cơ lây nhiễm người khác. So next slide. So this is the conclusion. Regarding the positive PCR results in recovered discharged patients. There's currently no direct epidemiological evidence that these patients are infectious. Dựa trên đây và đây là một số cái kết luận của chúng tôi. Thì hiện nay dựa trên các cái bằng chứng về dịch tễ thì chúng ta không có cái bằng chứng trực tiếp cho thấy những cái bệnh nhân mà có kết quả PCR tái dương tính có khả năng lây nhiễm. From what we currently know, based on very recent data, it seems that these patients are expelling leftover material from their lungs as part of the recovery phase. New information as it comes in will be updated. Thank you. Và dựa trên những cái kiến thức mà chúng ta đã biết đến bây giờ, mặc dù dựa trên rất ít cái số liệu, tuy nhiên chúng ta có thể thấy có vẻ những cái bệnh nhân mà có kết quả PCR tái dương tính là những cái trường hợp họ tiếp tục đào thải các cái vật chất di truyền còn thừa lại từ phổi của họ trong cái quá trình mà họ